mọi người. Bữa nay mình mua trái vải này về cho thầy Hô với lại chồng mình ăn thử. Đó, trái vải này bà. Thì lý do tại sao anh đẹp trai vẫn ngồi đây là ngày hôm qua đi làm nhưng mà bị bảo là không có làm được á, tại vì làm đóng tàu á, mà cái tàu này nó cao như là cái tòa nhà mười mấy tầng gì đó, rồi nó lung lơ quá không có làm được, cho nên là mình phải đi về. Đi về. Ta nói cái số trời sao mà khiến không thể xa nhau hay sao đó. Trời đã xe sợi chi hồng để chúng ta nên về. Mẹ cho bà đi ra bà trộn cái bây giờ xin chào mọi người đi, xin chào mọi người hết số. Yên dậy số. xin chào. Xin chào thấy không? Xin chào. Xin mời mọi người. theo 먹을 거야. Bây giờ Này còn mất rồi. ăn nha mọi người ơi. Bên Việt Nam bây giờ là đang mùa vải phải không? Vải này là bà Nhung mới nhập qua nè, mới nhập qua về tới chuyện qua luôn đó. Là mình dặn bả là chờ trước cho mình 2 kg. Là mình bay lại mình hốt 2 kg đi. Đây mọi người cho trái vải nha. Đó. Cái vải này ăn nhiều là có bị nóng đúng không ta? Ê lên ra. Apa cho lên. Apa cho lên. 알았어. 올라가. 이게 왜 이렇게 맛있다 이게. Giấy theo tôi. 이게 더 맛있대. 내 개인적으로. Chồng mình nói là ông ghi ổng thì ổng thích cái này. Trái nhãn. 이게 맛있다 개인적으로. Trái nhãn. Nhãn tiếng Hàn là gì không biết nữa. Con 손이 안 지르. Để mẹ lọc cho cô ăn nha. Chà, ăn thử cái này đi con. Ăn thử đi. 맛있어. Ăn đi, ngon lắm đó. Liếm thử trước nữa. 맛있지? Ta không nè, 맛있어. ngọt quá ta. 먹어봐. Trời ơi, trời làm như nó sợ gì mới liếm thử trước rồi mẹ nó. Quên. 나 먹어봐 태우 맛있어. Ngon. Ăn đi, ngon thấy bà nội luôn à. 조금만 맛있어. Nó ngon có một miếng à, ngon có chút xíu à. Chà. Cho có mình nó có bà đấy. Cái gì vậy? Nè miếng này ngon nè. Nói chưa? Muốn không? Trời ơi, thằng nó kén ăn dữ trời. Cái cây mà nó cũng chê nữa. Con thương mẹ không? Con thương mẹ lắm. Rồi hôn mẹ miếng coi. Hôn mẹ miếng. Đây nữa nè. Kìa, ba hôn ba miếng ơi. Hôn ba miếng ơi. 뭐야? 야, Hả? 됐다 배. 아니야. 미안. 아니었어. 왜? 됐다 배. Chồng mình ăn nhầm trái 다 chưa chín. 아니었어요. 에오나, 이거 다 아니었어요. Rồi. Bị hôi nách hay gì mà mình dở lên đây. 내가. Đi, không ăn đi. 계속 갈란다. Đi đâu trời ơi, mới ăn rồi mấy trái chứ đây mà ăn chứ đây nè. Ngồi ăn hết cái dĩa này mới được đi. Như cô thả mới quay đây, cô thả mới đây. 해봐. 이상해 이거. Mấy trái chưa chín này đó hả? Ít không? Mấy trái chưa chín ăn kì. Đây nè. Đây, ăn cái này nè. Ăn mấy trái chín rồi nè.
괜찮은데 왜? 먹어볼까? 뜯어봐다 습하게 해봐. Mấy trái gì chín ăn cũng được mà sao chê? 이거 별로 안 좋아해요? 아니 맛있는데 더 익어서 그래. 더 익어서. Anh số thịt mà hè. Để mình hỏi ổng coi cái này ăn có ngon không nha. Ổng nói là ăn cũng được 나 nhưng 없는 게 mà 아니고 mấy trái chưa chín á thì ăn nó hơi bị chát chút xíu. 더 익어서 그래. 더 익었어. Thôi ít cơm em 좋아해요? À, 완전 ít cơm em 좋아해요? 그렇지. Ổng nói nếu mà ông chín 햇바닥 햇바닥. ổng nói nếu mà chín đỏ thì ổng thích ăn. 빨개야 맛있는 거 아니라. 맞지요? 빨개면 맛있지. Nếu mà nó chín đỏ thì nó ngon. Nhưng mà ổng thích ăn trái nhãn hơn. Anh ơi, ăn trái đi anh. Tôi lột cho ăn cũng không ăn. 뭐 계란가? 공룡알. 공룡알. Ông nói cái trái này giống như là trứng khủng long. Ăn mà làm gì lè lửa dưới cha. 맛있는데 마각이 맛있는데 이거 못 먹겠다. Bác còn đúng không? Mé kêu mình tôi mới rồi. 뜯어봐. Mẹ kêu mình ăn mấy cái nữa thôi. Ăn mấy trái nữa đi. Trời trời. Hàng in kilo 14,000원. 1 kg là 14.000 won là 280.000 tiền Việt. 베트남이 얼마냐? 28만 동. 28만 동. Chồng mình cũng tên Tông đó mọi người. 그럼 10만 동에 우리나라 돈은 많으니까. 20만 동 là 한국 돈으로 만원. 20만 동이에요? 응. 응? Hàn Quốc là 만원. 아 그럼 10.000 베트남에 Hàn Quốc là 200.000 tiền Việt Nam. 아니 그러면 Mua 1 베트남 kg vải là 아니 280.000. 베트남에 이거 얼마라고? 베트남에 이거 얼마라고? 한국에 사는 거 말고 À, 베트남에 모르겠어. 얼마 안 돼? 몇만 동? Ký vải ở Việt Nam mình như mọi người chắc cái vài chục ngàn ký rồi đúng không? 야 그럼 몇만 동 em mình? Anh yên 만 kilo. 원이 뭐 엄청 많이 사긴데. 엄청 많이 베트남에 가면 과일 많은 집만 싸도 신컵 먹어요. 한 5번 정도 먹어야 5번 신컵 먹을 수 있어요. Cầm 10.000 Hàn Quốc đi về Việt Nam mua trái cây là ăn ngập mặt luôn. 둘째 낳고 이제 3개월 후에 베트남 가자. 3개월 là 못 가지. Ông rủ mình đẻ con xong 3 Còn tháng nhiều về nhé. Việt Nam. 연이야? Tôi chỉ nay cả chị. Phải hơn 1 năm mới về được. Nó phải qua Thôi Nôi mới về được. Đúng 그럼 rồi. 연이 출혈이야. 돌 줄 알아 뭐. 아 Qua Thôi Nôi nó biết đi chụp chững rồi nó biết ăn rồi nó phần nào nó lớn rồi mới đi về được chứ nó còn nhỏ quá về đâu được. 아 배불러 이제. Có vẻ không muốn ăn cho nên mình phải lột cho ăn. 사랑이 과일. Trái cây của mình nói với ông là trái cây của tình yêu. 사랑에 쓰는 과일이네. Ông nói trái cây tình yêu bị thúi. 이거 물이 많아서 좋아? 아까 내가 말한 거 있잖아 과일이야. 이게 제일 맛있다.
Ông 네, nói 내가 là 일만동이 아니고 ông nói thích ông thích ăn trái 우리나라 nhãn dữ lắm luôn. 돈으로 2,000원 돼가지고 그래가 오래돼 있네. 포도철. 맞아 맞아. 껍질은 노랗고 음. cái vỏ nhãn thì nó màu vàng. 많대 약이. 안에서 약간 우리 눈 똑같지? 안에서 힘든 이하고 똑같다. 이하고 똑같이 보면 돼. 근데 이거- 그거는 동그랗고 이거는 완전 안 동그랗잖아. 완전 안 동그랗고 동그란데 안에 있는 자체가 비슷해. 똑같대. thế nó cũng- 약간 맛도 비슷하고. Ông nói nó cũng giống như cái trái này nhưng mà mình nói là ở trong này cái hột nhãn nó tròn hơn. 누가타. 그거는 용 이름이 뭐예요? 용과? 용과는 뭐 다른 거 아이가? 우리 베트남에 용이라고 해. 용? 용? nhãn là cái bẩn gì ta? Án một cái này từ tiếng Hàn cái bẩn gì không biết nhưng mà nó ý nghĩa là nó là như con mắt của mình vậy đó. 이거는 람부단이가. Chôm 람부담. à, 람부담. tiếng Hàn là lambutan. 람부담. Chôm 람부담이. cô không có ăn á, thầu điên á. 냄새. Nêm xè mới ăn 아, 이거 용과. thanh long cao lên mới thấy. Thanh long ăn rồi không cũng được lắm chứ bộ chê. 망고 스틱. 이거 맛있다. 망고 맛있다. 맛있어. 와, Măng 용안. cục ngon lắm nha. 이거 Cao lên mới thấy. Dọn á. 용안. 그렇지. 용안. Dọn tao nói cái gì mà dọn như này mà tao quên đó. Tiếng Hàn là dọn ăn. 용안. Là lông nhãn. 용안. 아, Dịch ra là lông nhãn. 근데 이거는 개우리야 이거. 개우리야. Cái con chạy thấy rồi. 개우리야. Chanh dây hay sao á. 펜서 플러스. Thấy luôn nè, thấy luôn. Mình cũng thích ăn cái trái đó với cái gì chua chua giống như chanh dây á. 야, 이게가. Mà trời ơi, nó này 이 nè. 빨개 맛이지. Ờ, 이래 빨개 맛있는데. như cao lên mới thấy. 근데 색깔이 좀 다르네. 그게 Cái đó là nó chín đỏ. Còn cái này là nó kiểu như nó tái. Cho coi kìa. Ở Việt Nam ta gọi đây là ninja nè. Ông cười. Ông thấy cái bà đi xe máy mà bà chùm bít đầu bít cổ. Bà cười không? 신기해. Ở bên Việt Nam là kêu bằng ninja đó. 베트남에 ninja 불러요. ninja. 아, ninja. 이번에 ninja. 사무라이. 거북이 ninja 알아요? 사무라이. 닌자 거북이. 응. 닌자 거북이 있고 사무라이 있고. 닌자 거북이 그 비슷해. 이거 뭔데? 맛있죠? 이거 뭐 망고? 사과? 사과 맛 비슷해. 아, 로스 애플이래. giống- 로스 애플. Cái mặn 로스 애플. 아, cái mặn của mình á ngon á. 로스 애플이구나. Mình nói với nó ổng là ăn giống như là cái vị của cái táo vậy đó. Mà táo là bên này là táo giòn á, chua chua ngọt ngon nha, chứ không phải là bá táo mềm người nó lặt nhách nha. 이게 맛있나? Ôi, 맛있죠? mãng cầu. Cái mãng cầu cũng ngon lắm. 아, 이건 뭔데? 그거 구이 비슷해. 커. 쭈웻. 구이 커. 비슷해. 커. hả? 이름이 커라 그런데 커. 구이 비슷해. 구이. 그러니까 커. 커? 과일 이름이 커. 안 커. 안 커. 구이 비슷하네. 그냥 커 이름 커 적혀있던데. 어디? 이거 적혀있네. 커라고 시 영어라고 시 뭐라고 적혀있대. Quýt. Guy. 아, 구이. Trái quýt đi chữ cùi giống nhau. Là trái quýt đó ông nội ơi. Đâu ạ? Yến sao rồi ai kìa?
Chào hỏi rồi mới đi muốn về với má. Tạm biệt. Hả? Kiếm gì vậy? Bây giờ Trời ơi, bây giờ video trên mạng học tiếng hay học tiếng Việt mới để nói. Để coi ông sẽ học câu gì để ông nói cho mọi người nghe nha. Để mình dạy ông câu em ngủ chưa đủ nha. Ba này cà đi chưa kìa. 이게 봐. Để tới đây ba. Tôi ngủ chưa đủ hả bà? 무슨 말이고 hỏi là cái gì mới chịu nói, cũng khôn quá 얘기할게. ha. 짬 잘 못 잤어 그래. 짬 잘 못 잤어. Được chưa? 왜 그리게 되는 거야? Vậy mà 웃긴다 vậy bà. Tôi ngủ chưa đủ hả bà? Tôi ngủ chưa đủ hả bà? Tôi ngủ. Đó là nói lẹ đi trời, lẹ đi. Tôi ngủ chưa đủ, lẹ lên. Nhanh lên. Hay kìa kìa, không nói phải không? 열심히 가는데. Trời ơi, ngu quá, phải nãy nói mẹ câu nào khác là chẳng chịu nói rồi. Hãy lên lại nha. 야 이게 왜 이렇게 힘드냐 이거. 또이 몇 관? 또이 몇 관? Đúng rồi, tôi mệt quá. 또이 몇 관? Tôi mệt. 또이 몇 관? Tôi mệt. Không, còn đâu nữa. 뭐? Tôi ngủ. 또이 몇 관? Tôi ngủ 왜 자기야? đâu nữa. 안 해. Tôi ngủ chưa đủ. 안 해. Tôi ngủ chưa 너 đủ. 수상해. Hả? 수상하다고. Susan 뭐야? 수상해. Cái rồi mày tạm biệt đi. Tạm biệt. Tạm biệt. Anh ra tạm biệt cái mới đi được. Tôi mệt. Tạm biệt. Bye bye. Bye bye. 왜? 다 알아듣잖아 이 정도면. Rồi tôi ngủ chưa đủ đi. Tôi ngủ chưa đủ. 이거는. Tôi ngủ chưa đủ. 너 수상해. 그거 무슨 뜻이 알아요? 방금 얘기했잖아 이거 방금. 그 아이고. 잘 먹었습니다 말이야. 잘 먹었습니다. tôi- 방금 내 얘기 찾고 있었거든. Tôi ngủ chưa đủ hả bà? Là tôi ngủ chưa đủ là ý là tôi ăn no rồi đó. Rồi, tôi ngủ chưa đủ. 둘 너우. Tôi ngủ 둘 너우. chưa đủ. Tôi ngủ. Tôi ngủ. 둘 너우. Chưa đủ. 둘 너우. nghe sao thành tôi ngủ chưa đủ. 그거는 잘 먹었습니다 아니다. 그거는 잘 먹었습니다 아니다. 잘 먹었습니다는 tôi ăn no rồi. Tôi ăn no rồi. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình nha. Hôm nay mình phải tới đây thôi. Ai chưa đăng ký thì đăng ký ủng hộ mình, còn ai đăng ký rồi thì like và comment nha. Xin tạm biệt mọi người. Good girl. Love on.